người ta nói chuyện với nhau rằng tao bị ADHD, tao OCD lắm, hay là dạo này tao đang bị trầm cảm. Hỏi kỹ ra đó thì có người chỉ vì hay quên chìa khóa xe mà nói mình bị ADHD. Có người thích xếp bàn làm việc ngay ngắn nên cũng tự nhận mình là OCD. Có người vừa chia tay người yêu được vài ngày thì nói rằng mình bị trầm cảm. Mấy câu này xuất hiện nhiều đến mức đôi khi tôi thấy cũng bình thường. Có điều dưới góc độ chuyên môn á, thì tôi rất là tò mò không biết liệu người ta có thực sự hiểu mình đang nói đến điều gì, hay chỉ là nói theo xu hướng trên mạng xã hội thôi. Trong y học á, thì để hiểu ADHD thực sự là gì, OCD là sao, trầm cảm thực sự là như thế nào thì không có đơn giản như trên mạng nói. Nếu quay ngược lại khoảng 10 hay 20 năm trước, rất nhiều người gần như chưa từng nghe đến ADHD, còn OCD là một thuật ngữ cũng khá là xa lạ. Trầm cảm thì thường bị gói gọn trong những câu như chỉ là suy nghĩ nhiều quá thôi, cố vui lên là hết à, hay thậm chí mạnh mẽ lên chút đi. Ngày nay thì mọi thứ đã khác. Nhờ có nhiều bác sĩ, nhà tâm lý học, điều dưỡng và những người làm chuyên môn chia sẻ kiến thức trên mạng nhiều hơn, cho nên rất nhiều người lần đầu tiên biết rằng có những khó khăn mình gặp phải có thể không do đơn thuần là lười, yếu đuối hay là thiếu ý chí. Họ biết rằng mình có những tình trạng sức khỏe cần được đánh giá và điều trị, cũng như bất kỳ bệnh lý nào khác. Đó là một bước tiến rất đáng mừng. Nhưng mà nếu hôm nay bạn xem một clip về ADHD, rất có thể ngày mai bạn sẽ thấy thêm 5 video khác nói về ADHD, rồi sau đó là 10 clip nữa. Không lâu sau thì bản tin của bạn gần như chỉ còn là ADHD mà thôi. Rồi dần dần mình sẽ có cảm giác rằng ADHD xuất hiện ở khắp mọi nơi. Và rồi trong đầu bắt đầu xuất hiện một suy nghĩ rất quen thuộc: ủa, hình như mình cũng giống vậy. Cũng dễ hiểu, bởi vì người ta luôn muốn tìm lời giải thích cho những điều mình đang trải qua. Một người thường xuyên quên đồ sẽ rất dễ bị thu hút bởi một video có tiêu đề là 5 dấu hiệu cho thấy bạn mắc ADHD. Một người hay lo lắng sẽ dừng lại xem video nói về rối loạn lo âu. Một người vừa trải qua giai đoạn buồn bã kéo dài sẽ chú ý nhiều hơn đến những nội dung về trầm cảm. Điều đó cũng không có gì sai. Sai lầm chỉ bắt đầu khi chúng ta cho rằng chỉ một vài điểm giống nhau là đủ để kết luận mình mắc bệnh. Ví dụ, hay quên đúng là một biểu hiện có thể gặp ở người mắc ADHD, nhưng hay quên cũng có thể xuất hiện khi bạn thiếu ngủ trong nhiều ngày, làm việc quá sức, căng thẳng kéo dài, lo âu, hoặc đơn giản là đầu óc đang phải xử lý quá nhiều việc cùng một lúc. Tương tự, ai cũng có lúc buồn, ai cũng có lúc mất tập trung, ai cũng từng kiểm tra xem mình đã khóa cửa hay chưa. Những điều đó tự bản thân chúng không đủ để kết luận một người mắc ADHD, OCD hay là trầm cảm. Đó cũng là một trong những nguyên tắc quan trọng nhất của y học. Bác sĩ không có chẩn đoán dựa trên một triệu chứng. Một chẩn đoán luôn được xây dựng từ rất nhiều mảnh ghép. Triệu chứng xuất hiện từ khi nào, kéo dài bao lâu, mức độ ảnh hưởng đến học tập, công việc và cuộc sống như thế nào, có bệnh lý nào khác giải thích được hay không. Tất cả những yếu tố đó mới tạo nên bức tranh đầy đủ. Và chính vì vậy, 3 thuật ngữ mà chúng ta nhắc đến hôm nay đều đang bị hiểu nhầm theo những cách rất khác nhau. Hãy bắt đầu với một thuật ngữ mà có lẽ bị hiểu nhầm nhiều nhất trên mạng xã hội, đó là OCD. Tiếng Việt là rối loạn ám ảnh cưỡng chế đó. Ví dụ như chỉ cần ai đó thích bàn làm việc gọn gàng, quần áo được xếp ngay ngắn, hay nhà cửa luôn sạch sẽ, rất dễ nghe thấy câu thằng đó OCD lắm. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng thực tế thích sạch sẽ và ngăn nắp không phải là tiêu chuẩn để chẩn đoán OCD. Đó hoàn toàn có thể chỉ là tính cách, thói quen hoặc là sở thích của mỗi người thôi. Điều cốt lõi của OCD không nằm ở việc sạch hay bẩn, nó nằm ở hai điều: ám ảnh và cưỡng chế. Người mắc OCD thường xuất hiện những suy nghĩ lặp đi lặp lại ngoài ý muốn. Những suy nghĩ này được gọi là ám ảnh. Điều quan trọng là họ không muốn nghĩ như vậy. Họ biết những suy nghĩ đó có thể không hợp lý, nhưng càng cố gạt đi chúng lại càng quay trở lại. Ví dụ, một người vừa rửa tay rất kỹ, họ biết tay mình đã sạch, nhưng trong đầu lại liên tục xuất hiện một ý nghĩ: nếu vẫn còn vi khuẩn thì sao? Nếu mình vô tình làm người thân bị bệnh thì sao? Sự lo lắng ấy càng ngày càng lớn, và để giảm bớt cảm giác đó thì họ lại đi rửa tay. Rửa xong thì yên tâm được vài phút,
Rồi những suy nghĩ ấy lại xuất hiện. Họ lại tiếp tục rửa tay. Vòng lặp đó có thể diễn ra hàng chục, thậm chí hàng trăm lần trong ngày. Điều đáng nói là người bệnh thường biết việc mình làm là quá mức, nhưng họ cảm thấy nếu không thực hiện hành động đó thì sự lo lắng sẽ trở nên quá lớn để có thể chịu đựng. Đó chính là phần cưỡng chế, không phải vì họ thích mà vì họ cảm thấy mình buộc phải làm. Và OCD cũng không chỉ liên quan đến việc rửa tay. Có người liên tục kiểm tra xem cửa đã khóa chưa. Có người phải kiểm tra bếp ga nhiều lần trước khi ra khỏi nhà. Có người luôn sợ mình đã vô tình làm hại ai đó và phải quay lại kiểm tra liên tục. Cũng có người bị ám ảnh bởi sự đối xứng, số đếm hoặc những hình ảnh, ý nghĩ xuất hiện trong đầu mà chính họ cũng cảm thấy rất đáng sợ. Điểm chung của tất cả những trường hợp này là các triệu chứng chiếm rất nhiều thời gian, gây căng thẳng và ảnh hưởng rõ rệt đến học tập, công việc cũng như cuộc sống hàng ngày. Đó là lý do OCD được xếp vào nhóm rối loạn tâm thần, cần được đánh giá và điều trị. Vì vậy lần tới khi nghe ai đó nói tôi OCD lắm vì thích gấp quần áo ngay ngắn, có lẽ chúng ta không cần vội sửa cho họ đâu. Nếu OCD thường bị hiểu nhầm là thích sạch sẽ, thì ADHD lại thường bị hiểu nhầm là quá hiếu động. Từ tiếng Việt có thể dịch là rối loạn tăng động, giảm chú ý. Hình ảnh quen thuộc nhất mà nhiều người nghĩ đến ADHD là một đứa trẻ chạy nhảy khắp lớp, không ngồi yên được, nói liên tục và thường xuyên bị giáo viên nhắc nhở. Thực ra đó chỉ là một phần của ADHD. Không phải ai mắc ADHD cũng tăng động, và không phải ai tăng động cũng mắc ADHD. Đối với nhiều người, đặc biệt là người trưởng thành, điều khiến họ mệt mỏi nhất không phải là việc không thể ngồi yên, mà là việc rất khó duy trì sự chú ý. Điều này đôi khi khiến người khác hiểu lầm rằng họ lười biếng, cẩu thả hoặc là thiếu trách nhiệm. Nhưng thực tế lại không có đơn giản như vậy. Hãy tưởng tượng mình đang ngồi trước máy tính để làm báo cáo. Mình tự nhủ, hôm nay phải làm xong. Thế nhưng chỉ vài phút sau, điện thoại rung lên. Bạn cầm điện thoại xem một chút, rồi vô tình mở thêm một video, đọc thêm vài bình luận. Nhớ ra mình còn phải trả lời một tin nhắn. Quay lại máy tính thì quên mất mình đang làm tới đâu rồi. Hầu như ai cũng từng trải qua những tình huống như vậy. Điểm khác biệt là với người mắc ADHD, những chuyện này xảy ra thường xuyên hơn, kéo dài hơn và ảnh hưởng rõ rệt đến việc học, công việc cũng như cuộc sống hàng ngày. Đó không phải là chuyện hôm nay mất tập trung. Đó là một khó khăn kéo dài trong nhiều năm. Có một điều khá thú vị mà nhiều người chưa biết. Người mắc ADHD không phải lúc nào cũng không tập trung. Ngược lại, có những lúc họ lại tập trung đến mức quên cả thời gian. Ví dụ một người có thể ngồi chơi game, vẽ tranh hoặc làm một việc mình rất yêu thích suốt nhiều giờ liền mà không nhận ra đã đến giờ ăn hay là giờ ngủ. Hiện tượng này thường được gọi là hyperfocus hay còn gọi là siêu tập trung đó. Nghe có vẻ mâu thuẫn. Nếu đã có thể tập trung nhiều giờ như vậy, tại sao lại gọi là rối loạn giảm chú ý? Câu trả lời nằm ở chỗ vấn đề của ADHD không phải là không có khả năng chú ý, mà là khó điều khiển sự chú ý của mình. Não bộ giống như một chiếc xe, đa số chúng ta có thể chủ động đạp ga, phanh lại hoặc chuyển hướng khi cần. Còn đối với người mắc ADHD, việc điều khiển chiếc xe ấy trở nên khó khăn hơn. Có lúc họ rất muốn tập trung nhưng lại không thể. Có lúc họ muốn dừng lại nghỉ ngơi nhưng não vẫn bị cuốn chặt vào một việc gì đó. Chính điều đó mới khiến cuộc sống của họ trở nên mệt mỏi. Một hiểu lầm khác mình cũng gặp khá nhiều, đó là coi TikTok nhiều quá nên bị ADHD. Thực ra điều này không có đúng. Việc sử dụng điện thoại hoặc mạng xã hội quá nhiều có thể làm giảm khả năng tập trung, khiến bạn cảm thấy mình giống như một số biểu hiện của ADHD. Nhưng điều đó không có nghĩa bạn mắc ADHD. Đó là hai vấn đề hoàn toàn khác nhau. Tương tự như vậy, trầm cảm không có đơn giản là nỗi buồn. Có lẽ đây là thuật ngữ bị sử dụng dễ dãi nhất hiện nay. Chỉ cần một ngày làm việc không suôn sẻ, một kỳ thi không đạt kết quả như mong muốn, hay vừa kết thúc một mối quan hệ, thì chúng ta rất dễ nghe thấy câu trầm cảm quá. Thực ra, cảm thấy buồn sau những biến cố như vậy là điều hoàn toàn bình thường. Nếu mất đi một người thân yêu mà bạn không có buồn, nếu thất bại mà bạn không thất vọng, có lẽ điều đó mới đáng lo hơn. Buồn là một cảm xúc rất tự nhiên, nó là một phần của cuộc sống. Và cũng giống như niềm vui, cảm giác buồn sẽ đến rồi dần thay đổi theo thời gian.
Nhưng mà trầm cảm thì khác. Trầm cảm không chỉ là một cảm xúc, đó là một rối loạn sức khỏe tâm thần có thể ảnh hưởng đến cách một người suy nghĩ, cảm nhận và sống mỗi ngày. Người mắc trầm cảm thường không chỉ buồn, họ có thể mất hứng thú với những điều trước đây mình từng rất yêu thích. Những hoạt động từng rất vui bỗng trở nên vô nghĩa. Có người cảm thấy lúc nào cũng mệt mỏi dù đã ngủ rất nhiều. Có người lại mất ngủ kéo dài. Có người ăn rất ít. Có người ăn nhiều hơn bình thường. Việc tập trung cũng trở nên khó khăn. Động lực trong cuộc sống giảm dần. Mỗi buổi sáng thức dậy cũng có thể trở thành một thử thách. Điều quan trọng là những cái triệu chứng này không chỉ xuất hiện trong 1-2 ngày. Chúng kéo dài, lặp đi lặp lại và bắt đầu ảnh hưởng rõ rệt đến việc học, công việc và các mối quan hệ cũng như chất lượng cuộc sống. Ở những trường hợp nặng hơn thì người bệnh có thể tuyệt vọng, cho rằng mình vô dụng hoặc có những ý nghĩ về cái chết và muốn tự sát. Đây là lúc họ cần được điều trị càng sớm càng tốt. Có một điều tôi nghĩ cũng rất đáng nhắc đến, đó là người mắc trầm cảm không phải lúc nào cũng trong buồn bã. Có những người vẫn đi học đầy đủ, vẫn đi làm mỗi ngày, vẫn cười nói với bạn bè, vẫn đăng những bức ảnh rất vui lên mạng xã hội. Nhưng điều đó không có nghĩa là họ không đang đau khổ. Đôi khi những gì chúng ta nhìn thấy chỉ là phần nổi của một tảng băng thôi. Chính vì vậy, chúng ta không thể nhìn vào vẻ bề ngoài để kết luận một người có bị trầm cảm hay không được. Và cũng không nên dùng những câu như cố vui lên, nghĩ tích cực là được, hay là ai mà chẳng có lúc buồn chứ. Không phải vì những câu đó xuất phát từ ý xấu, mà bởi vì những người đang mắc trầm cảm, vấn đề không nằm ở việc họ không muốn vui. Vấn đề là căn bệnh này khiến họ không thể chỉ đơn giản quyết định sẽ vui trở lại là được. Đó cũng là lý do trầm cảm cần được nhìn nhận như một bệnh lý thật sự. Giống như tăng huyết áp hay đái tháo đường, người bệnh không thể vượt qua chỉ bằng ý chí. Họ cần được đánh giá, tư vấn tâm lý, điều trị bằng thuốc hoặc kết hợp nhiều phương pháp khác nhau tùy từng trường hợp. Có lẽ điều quan trọng nhất mà chúng ta muốn nhớ sau phần này là cái từ trầm cảm không nên dùng để thay thế cho mọi nỗi buồn trong cuộc sống. Không phải vì từ đó quá nặng nề, mà vì phía sau nó là hàng triệu con người đang thực sự chiến đấu với một căn bệnh mà nhiều khi người khác không thể nhìn thấy. Vậy chúng ta có nên nghi ngờ mình mắc bệnh không? Sau tất cả những gì vừa chia sẻ, có lẽ sẽ có người nghĩ, vậy có phải mình không nên tự tìm hiểu về sức khỏe tâm thần nữa không? Nên chứ sao không? Thực chất việc quan tâm đến sức khỏe của bản thân luôn là một điều tốt. Nếu mình nhận thấy mình có những dấu hiệu kéo dài, lặp đi lặp lại hoặc bắt đầu ảnh hưởng đến việc học, công việc hay cuộc sống hàng ngày, việc chủ động tìm hiểu thông tin là bước đầu hoàn toàn hợp lý. Rất nhiều người được chẩn đoán ADHD, OCD hay trầm cảm cũng bắt đầu từ việc họ nhận ra bản thân có gì đó không ổn và quyết định đi tìm câu trả lời. Vấn đề không nằm ở việc tự mình tìm hiểu, vấn đề là chúng ta dừng lại ở đâu. Internet có thể giúp bạn đặt câu hỏi, nhưng Internet không thể đưa ra chẩn đoán cho bạn được. Một video dài 1 phút có thể giúp bạn nhận ra một vài dấu hiệu, nhưng nó không thể thay bác sĩ để hỏi bạn thêm rằng bạn đã gặp những triệu chứng đó từ khi nào, chúng ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn ra sao, cũng không thể loại trừ những bệnh lý khác có biểu hiện tương tự. Đó là lý do một chẩn đoán trong y khoa không được xây dựng từ một triệu chứng hay một video ngắn. Nó được xây dựng từ rất nhiều thông tin, rất nhiều câu hỏi và đôi khi cần cả một quá trình theo dõi. Có một điều rất thú vị trong y khoa, đó là ngay cả bác sĩ cũng hạn chế tự chẩn đoán cho chính mình. Không phải vì họ thiếu kiến thức, mà vì khi liên quan đến bản thân, ai cũng có thể bị cảm xúc chi phối. Nếu ngay cả những người có chuyên môn cũng cần một góc nhìn khách quan từ đồng nghiệp của mình, thì việc chúng ta không tự kết luận sau vài video trên mạng là điều hoàn toàn bình thường. Điều quan trọng nhất không phải là bạn có nhớ tên của những rối loạn trong podcast này hay không. Điều quan trọng là khi cơ thể hoặc tâm trí liên tục phát ra những tín hiệu bất thường, thì bạn đủ bình tĩnh để lắng nghe và đủ dũng cảm để tìm đến những người có chuyên môn khi cần. Đó không phải là biểu hiện của sự yếu đuối. Ngược lại, đó là một cách rất trưởng thành để chăm sóc bản thân mình.